อ
mua cho chị một trong đấy. Anh làm cái cấu thì gà bé bé nó làm cái cá tợn cứ hàng nó tập bình thường thì nó kia thôi, nhưng mình khao hết luôn. Thứ hai tưởng cái to rồi, với cái cải bánh rồi, không nhận phải hết đấy. Là trên đường Thái, mẹ cái đuôi, mẹ cái đuôi. Tổng số đấy 160.000. Cái này 50.000. Em ơi, cái lượng này giá như nào? 120 một cân em ơi. 120 thế lấy cho em 5 lạng. Đúng lẹ. Anh Thái
mà có nhà họ đó thì anh cơm rồi